Xe cũ năm nay giá quá tốt luôn. Một chiếc xe sedan phân khúc B này, đời 2014 nhá. Bản đủ. Tài chính loanh quanh trên trăm một chút thôi. Là các bác đã sở hữu được một mẫu xe Nhật nồi đồng cối đá này, lên full đồ nhá. Có la răng đúc này, màn hình Android này, dàn lốp 4 quả mới tinh nhá. Hồ sơ sẵn cầm tay. Keo chỉ zin cả xe nhá các bác nhá. Keo chỉ zin cả xe. Đấy, cam kết là không có đâm đụng bơi lội gì cả này, nội thất này, gương kính điện này, hai túi khí an toàn này, rồi là phanh ABS 4 bánh nhá, màn hình Android, nội thất kem trần nỉ này. Và đặc biệt là dòng xe này có thêm cửa gió điều hòa sau này, nên ngồi mùa hè nóng nóng này chúng ta không lo bị bí đâu. Đấy. Nội thất thì quá là rộng rãi thoải mái này. Ngang với những chiếc xe hạng cao đời 2014 các bác nhá. Tài chính bên em đang chào bán chỉ 145 triệu đồng bao hồ sơ với bác. 145 triệu đồng bao hồ sơ cho bác nhé. Xe rất đẹp luôn. Gầm sàn không mục ngoằn gì cả nhé. Gầm sàn không mục ngoằn gì cả này. Đấy, cho các bác xem phần gầm này. Gầm cực chất luôn nhé. Keo chỉ trên cả xe. Hồ sơ sẵn cầm tay. Số sàn máy 1.5 nhé. Xăng cộ loanh quanh 6 lít thôi. Nên là các bác sở hữu xe thì quá là kinh tế rồi. Số điện thoại liên hệ của em là 0354 152 888 nhá. Đấy, sơn xi màu đen này. Đây. Một mẫu sedan phân khúc B nhá, cùng phân khúc với lại Toyota Vios. Và giá thành hợp lý hơn rất là nhiều nhá. Rất hợp lý hơn rất là nhiều. Rẻ hơn cả gần 100 triệu. Mà chúng ta vẫn có sở hữu một chiếc xe Nhật nồi đồng cối đá, xăng cộ tiết kiệm như nhau và chất lượng như nhau các bác nhá. Và phụ tùng dòng này các bác yên tâm nhé, luôn luôn rất là sẵn tìm luôn. Đấy, nên là mọi người yên tâm nhé. Đây, đời 2014 nhé, 145 triệu đồng bao hồ sơ cho bác. Đấy, các bác nào yêu thích dòng xe Nhật nồi đồng cối đá này thì cứ alo cho bên em nhé. Đây, Nissan Sunny 2014 số sàn máy 1.5, xăng cộ cực kỳ hợp lý luôn. Một dòng xe quốc dân này. Đây, máy thì cực kỳ êm và ngon nhá. Đây, máy rất là êm, keo chỉ zin cả xe. Đây, máy êm. Đây, thân vỏ đây. Keo chỉ zin cả xe đấy, nên các bác yên tâm nhá. Máy cực chất luôn, keo chỉ zin cả xe. Đây, 145 triệu đồng cho chiếc Nissan Sunny 2014 bản đủ số sàn này. Đấy, các bác nào yêu thích thì cứ liên hệ cho bên em hoặc inbox nhá.